Nó hơi hơi dập một tí chị ạ. Này nó vẫn còn. Vâng, để dần chị ăn thử. Vâng, anh cảm ơn nhé. Dạ vâng.
Ôi. Ôi. Để nó rồi.
cơm nó giống dài. Điều hòa mát rượi cơ. Không được nhiều lá như này. Cao lắm. 5.000 một quả bác ạ. 5.000 một quả mà. Đấy, bác cứ chọn đi. Này trồng hái trên nương ngon lắm. Phải đó. Quả xanh như này. Vâng, quả xanh đấy, có cả quả ương ương đấy. Đây ạ, bộ quả này ạ, không có đây, quả này. Hay để có to hơn đâu. Căng nha. Chuối ngọt lắm. Ăn một thứ này chả có ai ăn những mình. Cho mình thôi á. Con cháu gọi vợ con về còn chúng ăn. Người ta hái trên rừng về là trồng nhiều. Chắc là trồng. Phải trồng nó mới được tốt mà. Đấy, có quả chín, quả xanh ấy. Chờ em một tí nhá. Quả xanh thì đem về nấu canh thoải mái. Của bà 2 quả 10.000. Bà tự học và cũng đủ với cô ơi. À chị. Còn là nấu rồi. À, và nó hơi dọc một tí chị ạ. Có quả này ương này. Quả này cũng hơi ương. Hai quả 10.000. Bà lấy quả nào vào? Canh xanh em về nấu canh. Xương 35.000. Bán quả thật. Cháu bù lại tiền bà nhé. Có hơi để hai bé nói chuyện với nhau không? Bù lại 35.000. Cảm ơn nhé. Thế nào vậy anh? 5.000 một quả em ạ. Thì anh lấy cho em 3 quả nhá. 3 quả. À. Vâng. Cho vào túi nhá. Quả này nó vẫn đang còn hơi xanh. Vâng, thế về em để gần 9 ăn rồi. Gửi 15.000 anh. 15.000. Anh cảm ơn nhé.
Dạ vâng. Cái này hết rồi.